nó sẽ giống như wow. Người ta mà nói cái accent một chút wow kiểu mẹ vậy. Cái nghĩ thông minh gì đâu sao đó. Cái nghĩ thằng nặng ngon mẹ. Nên nhà này y tế nó xài tiếng Anh đó. Thấy có biết tiếng Anh nè.
phần này là cái chỗ ăn uống ào ào thế này.
thôi là nó sẽ anh phải nói thật sự nè, nó tất cả sự ống bất cứ ở đó sẽ không suy nghĩ gì cả. Cho nên anh cứ sợ anh biết anh phải ở lại anh sẽ không ngỏ lời từ em cũng sẽ không ngỏ lời kỷ niệm ngày yêu nhau của chúng ta. Anh nói sự quay đầu của tôi không nói bị tôi làm có người tốt. Anh nói sẽ chắc chắn với đôi mắt sâu thẳm bên này đây có vẻ dịu dàng vô cùng. Không sao bé, không sao không thể thấy cái gì đó đó. Tôi đừng sợ người khác chỉ là anh sẽ không thể được sự bình yên và sự vui vẻ của đời sống. Bây giờ sẽ không
ค่ะมองโอค่ะ